everyone, welcome back to my channel. Today I'm going to prepare noodle papaya salad. So now I tell you ingredient. Today we have noodle, papaya, water spinach, carrot, long bean, eggplant, lime, and tomato, shrimp paste, dry shrimp, peanut, and chili. So now get started with us. Vậy thôi thì nát cả đập phơi. Ăn cười lên sẵn tới. Đôi đồng nát đáy được 3 bàn. Đáy là riêng còn đôi đá rái đó. Basil. Organic basil. Áo là về cùng trên bát như quay cô. Dạ, về đó anh dân được gì à? Là anh được mơ về hồi. Dân đi. Dân cái trái. Cái trái chỗ không nóng. Cái ạ. Chị Thơm Anh. Giá chân mui. Giá cả đấy. Mà giá mui cái tiêu. Mấy bẹt mấy nè. Mấy bẹt. Nè, là ngay ăn mà tê buồn nè. À là mình đã ăn phở mà tê hề. Anh đặt đất buồn à? Đậm tê mà khổ phun. Mà có cái gì chặt. Làm việc má. Lang ruột lang ruột. Chưa mình đã hạt sắp bình. Sai mẹ chưa lên nhiều. Nhưng mẹ tập bố anh ạ. Nhưng mẹ tập bay. Chộp mày bao nhiêu này? Là em. Mai chai bằng cái gì thế này. Giờ nè. Là cho lên tụi nó đầu không giỡn. Được ngày tụi mình ấp cho người nhóm tết. Nhờ con cháu.
potato. Mama gì đó. Ngát cho nó bị chọc má. Nhưng mà đạm mà. Nhưng mà đạm nó bị chọc đi. Nó bị chọc. Sư con đang xin không chán. Bây giờ xin đừng chọc. Anh yên mấy à, không bao giờ ra cô. Đạm bông hông này. Yên này, yên tam này. Nhưng mà ta Nà kê mà nhặt mình đã nó bị chọc ai nè. Nà kê đã. nhưng mà đạm nó xạo một mặt. Ê bánh đại ai biết hết. Nhưng mình đạm này có do không ta? Bánh dưa luôn đã. Chúng anh dần vào rồi cứ đồ nó cuốn đồ kẹt thôi. Anh ăn lấy ơi. Rồi. Sẽ bật bánh ăn mà tê đài. Một tôi mai ơi. Ra bánh đã ăn đi vào đây. Tôi lại nhá. Một bạn đông của bạn. Em ơi. Ra bao nhiêu còn ăn thế? Thà với mà phở với thơm mà chứ hiểu. Nè. Ngon ngon, ớt ngon. Này nhé được. Mình nè mình ngon. Nó trong quê đi vậy. Không sao cả. Không phải là mấy ham không ham chưa. Mình khơi khóc tiếng không. Hả mà nó. Nó thật đâu. Không thèm. Các ăn ở đây này đến Tìa đại. Tạo mình đi. Mình đi đại cho mình là phải làm mình đi mình đi. Từ luôn. Hay là chán của bác chào. Ra nhưng cái chăn của bác chào sao để lại. Giờ anh chạy chào. Như cái trái bớt bớt đấy. Em mà mình lên lớn cái toàn lên thân đến câu. nó tham chút thế,ผัดไทยยาสลัดbên mi. Gom chọc cái tay cái cháu à vậy. Ôi ta nhà ta lên
Phải ngon bà ơi. Chơi cái da này. Con nào vì chị mày. Giờ làm người ơi mày Anh bấy anh khôi. So before we say goodbye, hope you enjoy my video and don't forget to subscribe to my channel and hit notification bell. Thank you.